sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời. Trong sâu lắng tâm hồn ta còn biết mộng mơ, trong sâu lắng tâm hồn ta còn khát khao. Tình em dâng hiến cho đời, tình em mang đến cho người, tình yêu đời luôn trao dâng cùng năm tháng. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời. Trong sâu lắng tâm hồn ta còn biết mộng mơ, trong sâu lắng tâm hồn ta còn khát khao. Tình em dâng hiến cho đời, tình em mang đến cho người, tình yêu đời luôn rực cháy trong tim hồn. Làn sương e ấm hoa bừng sắc thắm, hồn nhiên khoe sắc như ngàn cánh bướm. Bao tố gió mưa không nhòa sắc hương, thắp mai ánh sáng cuộc đời vui. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời, là đóa hoa tươi dâng đời. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời, là đóa hoa tươi dâng đời. Vừa rồi con Duyên nói sếp thuộc đối tượng giảm biên chế, nên giận hả? Cô nói gì? Thưa chú, cháu đã thông báo xong cuộc họp cuối tháng chiều nay với các trưởng ban, và sáng mai Phó Chủ tịch thành phố đồng ý triệu tập các giám đốc sở ngành liên quan để chú thông báo về chỉ thị mới nhất bảo vệ môi trường của Thủ tướng Chính phủ. Thưa, cháu có đi theo chú không? Sao không đi? Thời kỳ riêng mà không đi trong lúc này thì đi lúc nào? Thôi được, để tôi nói cô Xoa với cậu Giọng đi. Cô ở nhà. Dạ, chị Xoa và anh Giọng đang bận nạp dữ liệu vào máy. Bận cũng bỏ đó. Cô đi với tôi. Ở đó toàn người quen, rồi đến tay bà xã tôi mệt lắm. Cô qua gọi cậu Nguyên về đây sửa máy cho tôi. Máy sao hả chú? Đã nói gọi cậu Nguyên qua, cô xứng lại đây làm gì? Thà để bề bộn như cũ, còn có trật tự của nó. Từ ngày cô dính vô cái máy này, nó sinh ra nhiều tật, chứ trước đây đâu có vấn đề gì. Tại chưa nhấn lộn phím. Chú muốn tìm gì ạ? Kỳ cục thiệt. Tại sao tôi cũng nhấn như vậy, mà từ sáng đến bây giờ càng nhấn càng rối. Nhiều lúc những chữ đã đánh xong lại biến đâu mất. Cô rút cho tôi các số liệu trong tháng cho cuộc họp giao ban chiều nay. Dạ. Và bản báo cáo tôi đã làm kèm theo tài liệu và chỉ thị của Thủ tướng cho cuộc họp sáng mai. Dạ. Người ta nói thời đại máy vi tính là của thế hệ trẻ là đúng. Ôi, khó coi quá, khủng khiếp quá. Ta lại mang về. Ôi, người ta đang vai kề vai, đầu kề đầu, cùng nhau quấy rối. Tôi đút mặt vô thành mặt mo à. Tôi biết ngay cái trò chung máy vi tính là quỷ kế.
Lửa gần rơm mà. Từ ngày nói về, tôi cứ thắc mắc hoài. Bao nhiêu năm nay, từ anh Nguyên, anh Đồng, chị So lão làng, cho tới tôi, anh Giọng, ai đề xuất cái gì ra sếp cũng gặt phăng hết. Vậy mà nó vừa chân ướt chân ráo về, nói gì ra là cũng ok. Không thể tin được. Cửa mở như vậy, ai dám quá đáng. Không tin qua bển mà coi. Tôi qua liền, mấy khi được nghỉ giải lao. Dạ xong rồi thưa chú. Chú có cần gì nữa không? Cháu làm luôn ạ. Cảm ơn. Từ nay tôi tự làm được rồi. Dạ. Nè, có đúng là tôi đã nói với cô từ nay đi làm không được trang điểm không? Dạ chú có dặn. Và cháu đã nghe theo lời chú. Sáng ra cháu chỉ bôi kem để chống nắng và bụi. Thật ra đó cũng là một phương pháp để chống lại sự ô nhiễm môi trường, chứ không phải trang điểm à. Nhưng mà mùi thơm của kem cũng là một cách trang điểm. Thưa, nếu chú muốn, từ mai khi tiếp viện làm việc, cháu sẽ không dùng kem có mùi thơm nữa. Vợ tôi, con gái tôi, cô Xoa, cô Duyên, họ đều dùng dầu thơm cả. Nhưng họ thì không sao. Còn cô, tôi nói vậy là để giữ cho cô thôi. Dạ. Cô ở đâu là tai tiếng theo tới đó, nên cần phải giữ gìn triệt để, nhằm chứng minh cho thiên hạ thấy mọi lời đồn đại đều không đúng. Ở viện bảo vệ môi trường này, cô Mỹ Dung không hề tai tiếng. Cô hiểu ý tôi chứ? Cháu hiểu và cảm ơn chú. Ngày mai họp ở ủy ban, cô đi với tôi được chứ? Để cháu chuẩn bị tài liệu. Chàng nắm tay nàng cùng cười tình tứ. Chàng còn hẹn nàng đi đâu đó mà tôi tin chắc không phải đi làm việc. Vì khi nói đến công việc, sếp không bao giờ cười tình như thế. Mắt gặp mắt, tay tìm tay. Trong mắt có rượu, trong tay có tình. Nếu người đẹp của chúng ta thuộc hạng đúng là tai tiếng thì thật là buồn. Vì từ nay nàng thơ, từ nàng trong tôi sẽ im tiếng. Con về lâu chưa? Con mới về. Con đọc cái gì mà say mê vậy? Dạ, tin bóng đá. Con gái nói cái gì mà thơm quá vậy? Má ơi, chờ ba về hay ăn trước? Chiều nay con phải tới trường đó. Mỗi khi giờ này là ba về rồi. Hay trưa nay ba bận không về? Đợi 10 phút đi. Nếu không về ăn cơm, ba con sẽ gọi điện báo. Alo. Dạ chị đợi cho một chút. Điện thoại của má. Chị chào em à. Vậy hả? Con có thấy tận mắt không? Trời đất ơi, dám công khai như vậy à? Chị đã lường trước rồi mà. Cái chuyện đó về diện là có bàn tay mờ ám sắp đặt đó. Anh Điền chân phương đứng đắn, chị rất là tin ảnh. Ai mà dè sự thể lại nóng nổi như vậy? Đúng là hồ ly tinh mà. Em cứ để ý tiếp đi. Có gì báo giùm chị. Cảm ơn em nhiều ngang. Má nghe tin gì mà có vẻ giận dữ quá vậy? Tôi tin gì nữa? Đợi ba con về sẽ biết. Má đã thấy trước mọi việc rồi. Nói mà ba con không tin. Bây giờ quả dính vô thân rồi đó. Cảm ơn. Hôm nay cô rất giỏi. Hay cô vô cho biết nhà, rồi ăn trưa với gia đình tôi cho vui. Dạ cảm ơn chú. Cháu phải về cơ quan vì lỡ một số việc do sáng nay phải đi họp. Dạ chào chú. Cô Dung cũng đi họp với ba à?
Bà biết cả nhà đang sốt ruột. Hôm nay ủy ban giữ lại chiêu đãi, nhưng bà nhất định về. Đói mèo cả ruột. Hoàng, lấy rượu ra con. Dạ. Tôi tưởng trưa nay về ông không ăn không uống cũng no chứ. Tôi về trễ chút xíu cũng làm bà khó chịu vậy sao? Ông đừng đóng kịch nữa. Ông nhìn thẳng vô mắt tôi nè. Sáng nay ông đi họp với con Dung phải không? Phải dự những cuộc họp như hôm nay mới thấy có Mỹ Dung làm thư ký. Tôi như nhẹ đi nửa gánh nặng. Nó đẹp cái gì? Bà thiệt nhiều chuyện. Tới hôm nay tôi khẳng định với bà, Dung là một cô gái giỏi toàn diện, ứng xử xã giao rất linh hoạt. Một số vấn đề của viện, tôi là cựu trào còn lúng túng. Vậy mà về viện chưa được bao lâu, cô đã có thể thay tôi giải quyết một cách thấu đáo. Mê nó tới như vậy rồi à? Má. Nè, tất cả những yêu cầu của bà tôi đều thực hiện đầy đủ. Cô tới viện không trang điểm, không mặc đồ mỏng, đồ đầm, quần bó. Thậm chí có những điều bà không yêu cầu, tôi cũng nhắc cổ bỏ luôn. Không sức dầu thơm, thoa kem. Bây giờ bà còn muốn gì nữa đây? Các con thấy đó, trang điểm bây giờ là nhu cầu làm đẹp của mấy đứa con gái mới lớn với mấy bà lớn tuổi hơn má. Vậy mà ông sếp chỉ yêu cầu một tiếng là cô người mẫu tự nhiên chấp nhận hết. Coi có bất bình thường không? Phải cái thứ hồ ly tinh nó có âm mưu gì nó mới chấp nhận như vậy chứ. Vậy ra bà đặt yêu cầu là không phải để phòng bệnh, mà là để bẫy tôi phải không? Ông hả mang được rồi đó. Tôi không vô diện, nhưng chuyện gì ở phòng ông tôi cũng đều biết hết. Ai cho thông cửa ra hành lang, không thông qua phòng tổng hợp để tự do hú hí. Ở cái nhà này, ai vô phòng ông xê dịch một quyển sách, ông cũng la làng phải trật tự trong bề bộn. Ở cơ quan cũng vậy. Đến khi nó vừa về tới, người ngộm quần áo ông tự nhiên tươm tất ra. Nó biểu ông thay đồ cũ bằng đồ mới, hốt hết mấy cái thứ lộn xộn vào máy tính, ông cũng nghe lời như bị bỏ bồ mê vậy đó. Hóa ra bà gài điệp viên theo dõi tôi. Vợ chồng sống với nhau mấy chục năm hạnh phúc, bây giờ bà đối xử với tôi như phe đối lập. Thời đại văn minh này cả thế giới đều cài dữ liệu vào máy vi tính, chứ đâu phải riêng gì tôi. Bộ bà muốn tôi cứ mãi mãi sống ở thế kỷ thứ 19 hay sao? Nhưng ông xài khác người. Ông đưa dữ liệu dùng máy vi tính để hai người xài chung một máy, ngồi chung một bàn trước mặt bàn dân thiên hạ. Đó, các con thấy có được hay là chướng mắt? Nhưng ba chịu nạp tất cả các dữ liệu vào máy vi tính, theo con là một cuộc cách mạng. Nếu không thì phòng viện trưởng chẳng khác gì cửa hàng sách báo cũ. Cả nhà mình bao nhiêu năm nay không có ai thuyết phục được ba. Giờ có người nói, ba chịu nghe cũng là điều đáng mừng chứ sao. Không phải là chuyện đùa đâu, mà hai con nói cái giọng đùa ở đây. Con nói nghiêm túc đó má. Rất có thể là ngay từ ban đầu chúng ta đã định kiến quá nặng với chị Dung. Mãi tranh luận nên con quên mất là hôm nay phải đi học chiều. Sao không ăn cơm hết vậy? Tôi biết cha con về hùa với nhau để dung tung con tai tiếng đó, không ăn uống gì hết. Hai con ăn đi. Má như vậy làm sao ba ăn được? Anh rất cảm tình với Mỹ Dung. Em xin bỏ phiếu thuận. Có thể anh không đi nữa mà sẽ quay lại viện. Em hiểu được anh, nhưng chuyện này em bỏ phiếu trắng. Vì sao? Chị ấy vẫn còn những tai tiếng em chưa giải thích được. Ví dụ như những vụ bồ bịch tùm lum. Anh sẽ tìm hiểu tới nơi tới chốn. Alo. Mỹ Dung hả? Tôi, Hoàng đây. Chào anh, có việc gì vậy? Dung là ngồi một mình phải không? Sao anh biết? Tôi biết tôi nói đúng đã. Tôi lên gặp Dung một chút nha. Dung đang rất bận. Hơn nữa anh cũng biết Dung là đứa dễ bị tai tiếng, nên phải hết sức giữ ý. Vậy sao giờ làm việc? Tôi đón Dung ở cổng, rồi mình đi chơi đâu đó, được không? Dung chỉ rảnh vào ngày Chủ nhật. Tất cả các buổi tối đều bận. Chủ nhật được không? Đành Chủ nhật chứ biết làm sao. Vừa rồi phòng tổng hợp thực hiện cải cách hành chánh, bỗng nhiên trở thành tiên phong cho toàn viện thay đổi lề lối làm việc. Tuy nhiên, sự thay đổi này lại đặt chúng ta phải đứng trước một vấn đề mới. Nếu tất cả những dữ liệu tư liệu đều được vi tính hóa, những công năng của các máy vi tính đều được sử dụng triệt để, thì nhân sự sẽ dư ra.
Cuộc họp hôm nay, anh Điền muốn chúng ta thảo luận công việc của từng người là chính. Vấn đề giảm biên chế, quy chuẩn hóa cán bộ không phải là bây giờ, mà chúng ta đều biết đây là chủ trương từ mấy năm rồi. Quy chuẩn hóa cán bộ và công chức hóa cán bộ sẽ được đưa lên hàng đầu. Thưa chú, ban thiết bị chống ô nhiễm đang đợi chú. Các anh các chị cứ họp theo tinh thần đó. Cậu Đồng sẽ báo cáo lại cho tôi sau. Dạ. Đó, quý vị thấy hôm trước tôi nói có đúng không? Cắm đầu cắm cổ nạp dữ liệu vào máy vi tính đi. Bây giờ bất cứ ai ở phòng này bị giảm biên chế cũng là một lũ già đầu. Đi tu sắp thành chánh quả lại thua con tiểu ni cô. Tôi kịch liệt phản đối cái chuyện mà giảm biên chế. Tôi tán thành ý kiến chị Xoa. Một ngày với sếp trên xe, em hân hớn để anh về hưu non. Nè ông Đồng, ông cẩn thận á, chứ không khéo ông về hưu trước tụi tôi. Tụi tôi ai cũng 2 bằng đại học và trên đại học. Chỉ có mình ông á là cử nhân hàm thụ thôi. Các vị cứ bàn đi. Thấy cần giảm tôi thì tôi về, nhưng loại tôi đâu có dễ. Đã giảm biên chế, sao viện trưởng lại lấy thư ký riêng về? Hay tiêu chuẩn biên chế mới bây giờ là nhan sắc? Chị em mình á, bằng cấp có dư, nhưng hoa tàn sắc nhạt, phải về giường thôi. Ai giảm thì cứ giảm, chứ tôi chưa tới tuổi về hưu. Một tấc không đi, một ly không rời. Đề nghị toàn phòng ký kiến nghị phản đối việc này. Ý anh Nguyên sao? Tôi à, nếu viện trưởng cảm thấy tôi không cần thiết ở phòng này hay viện này, tôi sẽ nghỉ ngay ngày mai. Tôi không quan tâm đến chủ trương chung. Vấn đề là giảm ai hay tăng ai. Ví dụ như tăng thêm cô thư ký Dung cho viện trưởng, tôi thấy là cần thiết. Quang hô, ở phòng này sao xếp Đồng tới anh Nguyên, đứng về phía em Dung. Vậy mới biết sắc đẹp thời nay có giá. Sắp tới lượt thi sĩ kỳ vọng rồi đó. Tôi yêu sắc đẹp của nàng, nhưng chống tới cùng việc nàng dùng nhan sắc thao túng ngoài cái chức năng thư ký của mình. Đề nghị chị Duyên á, ghi trung thực lời của tôi vào biên bản. Tôi cũng phản đối về cái chuyện giảm biên chế. Người lãnh đạo giỏi á là phải tìm thêm việc cho lính làm, chứ không phải bớt lính đi vì ít việc. Chỉ có mình anh Nguyên là tán thành. Thiểu số phục tùng đa số. Nghị quyết phòng ta là phản đối. Hết giờ rồi. Vì họp chứ không tôi phải về sớm nửa giờ để đón thằng con ở trường bán trú. Tiếng chuông cảnh tỉnh hồn người, ra về nhớ một nụ cười bâng khuâng. Là em và anh, nếu giảm biên chế cũng thành chia tay. Hay, không ngờ từ một sự kiện gây cấn cũng nảy ra một tứ thơ tình huyền diệu. Là em và anh, nếu giảm biên chế cũng đành chia tay. Tôi hỏi thiệt anh, liệu có phải tác động từ cô Dung mà ông Điền đưa ra chủ trương giảm biên chế hay không? Nếu chủ trương đúng, xuất phát từ người lao công, thì mình cũng phải tán thành. Nhưng tại sao cậu hỏi tôi chuyện đó? Không phải lời đe dọa của cô Xoa không có lý. Ở phòng này chỉ có tôi là chưa đủ tiêu chuẩn bằng cấp, đã bằng cử nhân hàm thụ, lại không biết ngoại ngữ. Không phải chính cậu ngay từ đầu đã nghe theo cô Dung, làm cuộc cách mạng nội thất phòng mình, sau đó lan sang phòng viện trưởng, và bây giờ cả viện hay sao? Đầu tiên là bức bách vì lệnh của anh ba, sau tôi vô tư cuốn theo sự việc. Bây giờ tôi mới biết mình đã có sự hấp tấp khi để cho cô ta xỏ mũi. Nếu như chính tôi là kẻ ủng hộ cô ta, lại bị giảm biên chế thì thật là chua chát. Hôm nay anh mới biết à? Tôi thấy mấy lần rồi. Nghe nói sau khi đạt giải Hoa hậu thể thao, cô Dung được tay người Âu này đỡ đầu và vẫn ở với nhau như vợ chồng. Con người đẹp của viện trưởng kìa. Ngày xưa đi với tay bị rẽ súng miệt thị, có đi thì cũng lén lén lúc lúc. Bây giờ thời đại văn minh tha quá, đi với tay với thanh thiên bạch nhật, rồi còn dên giáo tự hào trước bàn dân thiên hạ. Tay này chỉ hợp đồng chung thủy khi nào hắn qua Việt Nam, hắn về Tây nàng lại thả vàng.
Xin lỗi anh, tôi sơ ý. Yêu cầu anh xuất trình giấy tờ xe và giấy tờ tùy thân cho chúng tôi kiểm tra. Chuyện gì vậy? Đang suy nghĩ nên em không để ý đèn đỏ. Cần tôi giúp gì không? Không, cảm ơn anh. Vậy tôi đi trước nha. Dạ. Anh đã vi phạm luật giao thông đường bộ. Điểm A, khoản B, điều 51, Nghị định 49 CP năm 96. Mà anh ký vào biên bản. Anh đến địa chỉ này để nộp phạt. Gửi anh. Cảm ơn. Không có chi. Alo. Cậu nói đi. Tôi hiểu. Có ai hỏi tôi nói tôi đi đằng này 10 phút nghe. Dạ. Tin con nhỏ yêu cầu anh ba giảm biên chế tôi và cô. Có thật 100% không? Trời đất, tôi đã nói là chính miệng ông xã tôi nói ra mà sao anh cứ hỏi đi hỏi lại hoài. Thôi được, tôi tin cô. Ông ba bị mê muội vì nhan sắc của nó, chứ tôi thì đừng hòng. Tôi sẽ cho nó biết tay. Có chuyện gì mà quan trọng vậy? Tôi và cô Xoa sau khi đã đắn đo rất nhiều, đã quyết định phải trình bày hết với anh về quan điểm của chúng tôi và dư luận của quần chúng trong diện về cô Dung, thư ký của anh. Nếu chỉ là dư luận thì đừng bàn nữa. Không phải trước khi chúng ta nhận cô ta về, chúng ta đã nghe biết bao nhiêu là tai tiếng. Chúng ta bày ra cả việc sát hạch là để loại cô ta. Nhưng phải công nhận rằng thời gian qua cô ta làm rất được việc. Vì vậy muốn nói gì phải dựa trên cơ sở pháp lý, nói có sách mách có chứng. Nếu không, hãy để yên cho người ta làm việc. Thưa anh, tôi là người xóa tan định kiến, mạnh dạn tin cậy sử dụng năng lực cô ta đầu tiên. Nhưng bây giờ buộc tôi phải thận trọng lại. Anh thử nghĩ lại đi. Mới 27 tuổi, ra trường được 4 năm, cộng thêm 4 năm học đại học nữa là 8. Trong 8 năm đó, vừa học cử nhân sinh quá, vừa đi làm người mẫu để kiếm sống. Nếu không có được một tổ chức nào đào tạo theo chế độ đặc biệt nhằm vào một mục đích nào đó, thì làm sao có đủ thời gian và kinh phí để học xong 4 ngoại ngữ và được hạng siêu về vi tính chứ. Cứ nói tiếp đi. Cô ta có quan hệ với một số người nước ngoài một cách mờ ám. Chắc anh cũng biết, chiều nào cũng có gã Mỹ già như trùm xã hội đen đậu xe ở cổng viện chờ đón cô ta. Tôi có nghe người ta nói cô Dung sống với tay này như vợ chồng. Nhưng cậu Tư tài xế của viện thường đến cư xá nơi cô ta ở, chở cô ta đi công tác, thì thấy cô ta ở một mình. Dân ở đó khẳng định tai tiếng thì nhiều, nhưng mà chuyện xấu chưa bao giờ xảy ra ở đó cả. Tôi được biết chính xác bên an ninh người ta đang đánh dấu hỏi về gã người Mỹ này. Anh có biết cậu Hoàng con trai anh không có ý định chuyển cơ quan nữa mà quay về viện vì bị cô Dung hớp mất hồn không? Đó là chuyện hoàn toàn bịa đặt. Ông Sơn, bạn của ông xã em, giám đốc viện kỹ thuật nhiệt đới, đã nói rằng anh Hoàng cố ý không nộp một số giấy tờ bổ sung hồ sơ. Sau đó thì lại nói là không chuyển nữa. Anh biết rõ Hoàng rời viện vì cơn tự ái to bằng con bò với anh. Nhất định cô Dung phải có một sức hút mãnh liệt nào đó, mạnh hơn máu sĩ diện, thì Hoàng nó quay về đây. Tại sao nó chưa hề nói chuyện này với tôi? Được rồi, tôi sẽ kiểm tra lại. Nếu đúng như vậy, tôi sẽ thận trọng với cô Dung này. Nhưng trước hết, tôi yêu cầu hai người cùng giữ kín chuyện này cho tôi. Những chuyện cô và cậu đặt ra chỉ là trong vòng nghi vấn. Riêng tôi, từ những phẩm chất tốt trong công việc của cô ta, khó mà tin rằng cô ta đang đóng kịch. Vì vậy, chúng ta không thể có những quy kết chủ quan. Dạ. Dạ. Alo. Xin cho hỏi
Có phải Viện Nghiên cứu Bảo vệ Môi trường số 1 đó không ạ? Dạ đúng rồi ạ. Chúng tôi bên công ty công trình đô thị thành phố có hẹn làm việc với ông viện trưởng chiều nay. Tôi muốn hỏi trước coi có gì thay đổi không ạ? Thưa, theo kế hoạch, đúng 3 giờ mời hôm qua, viện trưởng của chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp. Dạ, cảm ơn cô. Dạ không có gì, xin chào ông. Alo. Dạ. Dạ. Dạ xin lỗi, viện trưởng của chúng tôi rất cảm ơn lời mời của quý công ty. Song xin chân thành cáo lỗi, không thể đến dự buổi cắt băng khánh thành được, vì sáng mai viện trưởng của chúng tôi bận việc. Dạ, tôi sẽ chuyển lời. Xin chào. Có chuyện gì không anh Hoàng? Tôi tới gặp ba tôi. Ba anh đi họp. Anh uống nước. Cảm ơn. Tôi đã quyết định không chuyển nữa, mà quay lại viện. Tại sao vậy? Bí mật. Tôi sắp phá kỷ lục rồi. Đã quá. Sếp Động và anh Nguyên mới đi ra đã chơi rồi. Tôi hơi bị ghiền. Làm nhiều lương cũng vậy. Tội gì không chơi. Duyên à, tại sao số liệu về ô nhiễm và thoái hóa hệ thống nước ngầm vùng Giang tìm hoài không thấy trong máy vậy? Đó là số liệu lưu bên phòng viện trưởng. Hồi trước tất cả số liệu bảo mật nằm trên giấy tờ, cho vô tủ niêm phong. Muốn lấy phải có ý kiến viện trưởng. Nay tất cả vi tính hóa. Muốn biết hả? Chỉ cần nhờ em bộ tay là được. Làm gì có chuyện đó. Viện trưởng đi vắng, không tin qua hỏi nàng thử coi. Không chừng bảo em cho biết toàn bộ lý lịch cán bộ trong viện. Em cũng cho đó. Nếu vậy là quá sơ hở. Để tôi thử qua coi. Kìa Quang. Chào anh. Gặp ông già hả? Tôi có chút công chuyện. Tôi cũng có việc cần gặp cô Dung. Dung à, anh đang cần số liệu về ô nhiễm và thoái hóa của hệ thống nước ngầm vùng Giang, kèm theo tư liệu hợp tác nghiên cứu giữa viện ta và Bộ Quốc phòng về hậu quả môi sinh những vùng mà Mỹ rải chất độc màu da cam, để làm 2 báo cáo chuyên đề cho viện trưởng đi hội thảo. Em làm ơn giúp anh. Anh có mã số không? Không. Vậy thì hơi khó tìm, anh đợi em chút. Đây rồi. Em giỏi quá. Đôi mắt em, bàn tay em, nhịp tim em vượt trên ngàn lời. Lời đây là lời khen đó. Anh nói còn hay hơn cả em làm. Đợi em chút để em in. Khoan đã. Những dữ liệu do viện trưởng quản lý, muốn lấy ra phải xin phép viện trưởng. Anh đã hỏi chưa? Nhưng cô Dung biết tôi làm báo cáo này là theo lệnh của viện trưởng. Chú Ba có yêu cầu anh Vọng làm. Dù công việc có đúng như vậy, nhưng lấy số liệu tư liệu mà không có ý kiến của viện trưởng vẫn là sai nguyên tắc. Hay chút nữa chú Ba về, em sẽ xin ý kiến rồi in mang qua cho anh. Vậy cũng được. Hoàng ngồi chơi nha. Dạ. Hơi tội cho ảnh, nhưng Dung cảm ơn anh. Những quy tắc có tính nội bộ, Dung còn thiếu kinh nghiệm. Chuyện gì vậy con? Bên viện kỹ thuật nhiệt đới, họ yêu cầu con một số điều kiện không thể chấp nhận được, cho nên con sẽ ở lại viện. Ba biết chuyện này trước khi con nói, nhưng ba muốn hỏi con thì vốn có máu tự ái lớn như cái đình. Bây giờ trở lại viện, con quên mất lý do khi con đòi ra đi rồi à? Bà, con nhất định ra đi vì tình trạng viện quá trì trệ. Với lại 2 cha con mà ở cùng một viện sẽ rất khó xử. Bà cũng biết đó, con thì đang có đề tài nghiên cứu dở dang, phải ra đi là điều đáng tiếc. Nhưng bây giờ con thấy tình hình viện đã có nhiều chuyển biến, cho nên con sửa chữa lại. Con về đi. Chuyện này ba sẽ nói riêng với con. Là một nhà khoa học, chứ không phải là một đứa trẻ nít. Con cũng biết rồi đó, viện này không phải là một cái chợ mà ai muốn ra đi thì đi, muốn về thì về. Con về đi đã. Thưa ba, con về. Tôi về nghe Dung. Chào anh. Hoàng đã tới lâu chưa? Thưa chú, chừng 10 phút.
Ảnh nói tới tìm chú, sau đó ảnh ngồi chờ. Tuổi trẻ bây giờ sáng nắng chiều mưa, luôn thiếu tự trọng như vậy đó. Nó cũng là một loại tai tiếng, nhưng là tai tiếng cho ba má. Sẽ không có đường cho nó về đây đâu. Thưa chú. Khi đòi đi, nó nói vì là thế giới đang đổi mới, riêng ba thì không. Nên dù đang làm dở đề tài, nó cũng gác lại, đòi đi bằng được. Nay vì một ngẫu hứng bất tử hồ đồ lại đòi trở về. Nếu nó không phải là con trai tôi đã nói bảo vệ, cấm cửa nó từ cổng viện rồi. Thưa chú, cháu thấy ai ở trong viện cũng nói anh Hoàng tương lai sẽ là một nhà khoa học có tài. Để anh đi là một điều đáng tiếc. Làm khoa học mà đầu còn xanh, dù có giỏi cỡ mấy cũng chỉ là có năng khiếu. Bao giờ đầu bạc mới biết có thực tài hay không. Có tài mà kiêu căng hợm hĩnh, tôi cũng coi là bất tài dốt nát. Còn cô phải thận trọng. Nhưng mà thôi, nói tóm lại là cô làm việc rất được, nhưng cần phải giữ ý giữ tứ để tránh tai tiếng, rõ chưa? Dạ thưa chú. Tôi hỏi cô rõ chưa? Dạ rõ. Thưa chú. Rõ rồi thì nên giữ ý giữ tứ, đừng dài dòng thưa gửi nữa. Thưa chú, đây là chuyện khác. Hồi nãy anh Giọng có qua xin số liệu về ô nhiễm và thoái hóa của hệ thống nước ngầm. Dạ. Tôi đã bảo cậu ta làm báo cáo về vụ này, cứ cung cấp khỏi phải hỏi. Dạ. Nè. Dạ. Từ mai mang máy vi tính qua bàn cô. Tôi không có, cô không sao. Rõ chưa? Dạ. Thưa anh, chú ba đã duyệt, em mang qua cho anh. Cảm ơn, cứ để đó. Dạ. Khoan đã. Em hãy nghe bài thơ ngắn anh viết về em đã. Trên sàn diễn em là người mẫu, trong cuộc thi em là hoa hậu, trong cuộc đời em là đóa hồng nhan, trong mắt em biển tình chứa chan. Tình đây là tình người á, em hiểu không? Nịnh đầm hơi bự đó, mà tình yêu thì cũng tốt chứ sao. Mỹ Dung nè, có một nhà văn nổi tiếng nào đó có câu: bất cứ người phụ nữ nào trên thế giới chỉ cần dám yêu và lấy nhà văn là đã trở thành vĩ đại hơn nhà văn đó rồi. Em biết vì sao không? Vì đó là những kẻ lòng trần tục, đầu vẫn đục, tim bị bục, lưỡi không xương, gươm không lưỡi, nịnh bằng thơ, mơ ước hảo. Em cứ yêu và để kiểm chứng lại coi có thành vĩ đại không. Rất tiếc, em không có ý định phấn đấu trở thành vĩ đại. Song em có thể trở thành bạn tốt của anh Giọng và của tất cả mọi người. Anh Giọng, em về. Em về. Chào chị. Nè, có cả tài liệu hợp tác nghiên cứu giữa viện ta và Bộ Quốc phòng về hậu quả chất độc màu da cam. Tôi đùa tôi thử thôi, không ngờ cô ta thật thà quá. Để tôi mang tôi trả lại. Anh ba về rồi, bây giờ cậu đem trả. Lộ ra chuyện lấy tài liệu mật ra đùa, có gì cậu lãnh đủ. Để tôi giữ cho, khi nào cần khỏi qua xin. Vậy cũng được. Má. Bà kiếm ai? Xin lỗi, tôi muốn tìm cô Mỹ Dung. Cô ấy đi làm, không có nhà. Dạ từ mấy giờ cô mới về? Phải khuya cô mới về. Ngày nào cũng vậy hả? Trừ ngày Chủ nhật, cô ấy nói phải đi làm thêm. Bà có nhắn gì để tôi nói lại? Dạ cảm ơn. Để tôi tới cơ quan gặp ạ. Con đã nói rồi, má cứ nghi tùm lum. Nhưng mà con có nghe chị hàng xóm nói không? Bữa nào cũng khuya lắm con Dung mới về. Con nhớ, nhưng mà đâu có sao đâu. Nhưng mà đây là một dấu hỏi lớn. Có thể chỗ này là chỗ giả của nó ở, còn chỗ ở thiệt là cái chỗ ông Mỹ già thường hay đón nó về. Con cứ ra lấy xe đi, mới vô hỏi thăm bác thường trực mấy câu đã. Kìa má, má rắc rối quá à. Dạ chào bác ạ.
Bà kiếm ai? Dạ tôi là dì của Mỹ Dung. Tôi vừa lên lầu mà không có cháu ở nhà. Bộ bà chưa tới đây lần nào? Dạ tôi vừa Mỹ Tho lên. Ba má cháu có cho địa chỉ ghé đây thăm cháu. Ngày thường muốn gặp cổ chỉ có sáng sớm và trưa, còn thì có đi làm hoài. Dạ ở Mỹ Tho nghe cháu sống tai tiếng quá, nên tôi tới đây xem sự thật ra làm sao. Ba má cháu cũng nhờ tôi khuyên nhủ cháu vài câu à. Bà ơi, người ta nói tai tiếng có nghĩa tiếng là từ thiên hạ, còn tai là từ mình. Cái tai mình biết nghe thì cái tâm mình sẽ yên thôi. Nhưng mà tai tôi nghe toàn điều xấu, làm sao tôi tin nó tốt được. Lúc nãy lên lầu kiếm nó, vừa hỏi thăm có người nói trưa nay có một ông giáo đốc già ở đây suốt cả buổi chiều, vừa chở cháu đi ăn. Tôi không tin sao được. Sao có thứ người bất nhân vậy? Hồi trước cổ ở đây một mình đi học, không thấy ai nói gì. Vừa mới trúng hoa hậu thì lập tức đủ thứ ác mồm ác miệng đi rêu rao. Có người còn nói cổ bị sida. Cổ mắc cỡ nhảy lầu tự tử, điện thoại cư xá gọi hỏi suốt ngày. Người tò mò tới lũ lượt. Đầu giờ chiều chính mắt tôi nhìn thấy chiếc xe hơi của viện môi trường do chú Tư lái đưa cổ ra sân bay để rước khách nước ngoài của viện. Từ đó tới giờ chưa về, thì hỏi làm sao có ông giám đốc nào ở trển được. Má à, chờ má chút đi. Dạ cảm ơn bác. Vậy còn những chuyện bồ bịch lung tung thì sao bác? Tôi đã nói cái chính vẫn là ở tai mình. Không phải tự nhiên các cụ nói nghe gì cũng phải nghe bằng hai tai. Một người sống có chí như cô Dung khó có thể như lời thiên hạ đồn đại. Bà hãy tin cháu bà đi. Má ơi, má. Cảm ơn bác. Khi nào có dịp lên thành phố thăm cháu tôi lại ghé thăm bác. Nhờ bác ở đây để mắt giùm cháu nó. Chào bác nha. Má làm gì mà lâu vậy? Đang tính hỏi thăm người này người nọ, tự nhiên gặp đúng ngay ông già lẩm cẩm. Bà ơi, tôi sẽ đáp ứng yêu cầu của bà về cô cháu gái, nhưng mà tiền này tôi không nhận được. Gửi bà. Cảm ơn. Tiền gì vậy má? Đi thôi con. Tài liệu cho hội thảo khoa học về bụi công nghiệp và tiếng ồn đô thị cô đã soạn xong chưa? Thưa chú, cháu đã soạn và in xong hết rồi. Ngoài ra cháu còn chuẩn bị thêm băng hình và tài liệu tham khảo mới nhất, đề phòng khi vấn đề hội thảo được mở rộng. Có thể chú cần tới. Có chuyện gì vậy chú? Không, sắp hết giờ làm việc rồi. Thưa, cháu ráng làm xong việc này. Tôi có công chuyện về sớm một chút. Dạ. Cô nhớ phát tài liệu trước 3 ngày cho các đại biểu chủ chốt sẽ về dự hội thảo nha. Dạ, cháu đã phát trước 2 ngày nay rồi ạ. Tốt. Ranh, lại đây ngồi có thể thấy rõ một một. Con ruồi bay vô ra cổng viện cũng có thể biết được con đực con cái. Gái Mỹ già này chính là nhân vật sống như vợ chồng với cô Dung. Không lẽ cô ta lại rẽ rúng mình như vậy? Nghe nói cô Dung ở cư xá chỉ là che mắt thiên hạ. Thực tế gã Mỹ già này mua cho cô ta một biệt thự lớn với đất vườn rộng hàng ngàn mét vuông ở bên An Phú. Chiều nào gã cũng tới đây đưa đón cô ta, qua đó ăn chơi, hưởng lạc qua đêm. Không lẽ những hiệu quả và nhiệt tình trong công việc của cô ta suốt thời gian qua là giả tạo, là thủ đoạn của một âm mưu nào đó? Tôi thì khó mà tin. Cô Xoa nói rất có lý. Một người nhan sắc năng lực toàn diện như cô ta đang làm việc cho công ty nước ngoài, mỗi tháng cả ngàn đô, bỗng nhiên là về viện mình ăn lương rẻ mạt. Không lẽ chỉ vì ta về ta tắm ao ta, đơn giản như cô ta nói vậy sao?
có phải thằng Hoàng nhà tôi bám theo xe không? Dạ đúng. Cậu bám theo chiếc xe hơi, coi định chở cô gái tới đâu. Nhớ sự kín đáo. Dạ. Lại gặp người quen. Vượt đèn đỏ kinh niên. Phạt thì phạt, nhưng tôi nghi cái đèn của anh nó bị mát quá. Ba, sao hôm nay ba về trễ vậy? Thằng Hoàng đâu? Anh đang ở trên lầu. Má, có chuyện lớn rồi má ơi. Gì? Không biết tức giận điều gì, vừa về đến nhà ba đã hỏi anh Hoàng đâu, rồi lên thẳng lầu kiếm ảnh. Đi theo má. Từ khi có con đó làm thư ký, ông mới sanh tật đổi tánh đổi đất như vậy, chứ hồi đó đâu có vậy. Không lý do lý giết gì cả. Bà cấm con trở lại viện rõ chưa? Ba làm sao mà cấm con được? Con thì chưa cắt đứt biên chế, trong khi bên viện kỹ thuật nhiệt đới họ chưa hoàn thành việc nhận, thì việc trở lại viện là điều dễ hiểu, chứ có gì khiến ba phải nói giận. Nhưng con có nhớ để đòi đi bằng được. Con đã nói gì không? Con đã nói thẳng là ba bảo thủ. Hôm qua ba bảo thủ con ra đi, nhưng hôm nay ba đổi mới con trở về. Đó là điều hết sức tự nhiên. Câm miệng. Nè, có chuyện gì mà ông muốn đánh con vậy? Tôi chỉ có một thằng con trai à, mà ông tính dạy kiểu đó đó hả? Để con trai cưng của bà nói cho bà nghe. Má à, chuyện thì rất đơn giản. Bên viện kỹ thuật nhiệt đới họ có một số yêu cầu mà con thấy là không thể đáp ứng được, cho nên con xin về lại viện. Ba thì cứ nhất định không chịu. Ông lạ thiệt đó. Người ta mong có điều kiện cha con gần nhau để cha truyền con nối không được. Đánh kẻ chạy đi chứ ai đánh người trở lại. Con về lẽ ra phải giang tay đón mừng nó chứ. Sao mày không nói thẳng ra là xin trở lại viện vì tôi mắc mê muội với con Mỹ Dung? Ba không nên nói vậy. Biên lai phạt di cảnh. Có phải chiều nào mày cũng rình ở cổng viện để mày bám theo con Mỹ Dung không? Về viện là vì đề tài khoa học đang dở dang. Về viện là vì ba đã có sự đổi mới. Hay về viện là để bám theo gấu váy của nó? Cái gì? Ông lại cho nó mặc váy tới viện à? Tôi tiện miệng nói theo thành ngữ, chứ thưa với bà là gấu quần jean. Bà hãy nghe con trai của bà trả lời đi. Có đúng như vậy không con? Đúng là con có cảm tình với cổ, nhưng không phải vì nhan sắc, mà là từ khi cổ về viện đã có những ảnh hưởng tích cực nhất định đến tư duy làm việc của ba, và nhờ vậy đã ảnh hưởng tích cực đến sự đổi thay của viện. Ba mà bị ảnh hưởng hả? Bộ cô ta là siêu viện trưởng hay sao? Thôi đủ rồi. Tôi xin cha con hai người đi. Đẹp mặt đẹp mày chưa? Hai cha con mấy người đã bị nó bộ bùa mê thuốc lú rồi. Bây giờ sanh ra mâu thuẫn với nhau. Đúng là âm mưu ly gián thâm độc của nó mà. Có đúng là ngay từ đầu tôi đã nói nó là mầm mống đại loạn, là mỹ nhân kế của một thế lực muốn hại ông không? Bây giờ cái hại đó không chỉ ở viện mà lan về nhà rồi. Hãy chấm dứt mất đoàn kết và nghe lệnh của tôi đây. Thằng Hoàng thà thất nghiệp ở nhà má nuôi chứ không trở lại viện nữa. Còn ông nè, sắp hết 3 tháng rồi, ông phải tìm cách tống cổ con hồ ly tinh đó ra khỏi viện cho tôi. Bà phải bình tĩnh đã. Như vậy là quá bình tĩnh rồi. Giặt đến nhà đàn bà phải đánh. Ông không chấp nhận á, tôi sẽ tới viện đánh đuổi nó. Tôi dư sức làm được chuyện đó mà. Bà phải nghe tôi nói đã. Sự thật là sao? Anh muốn về viện, một phần bỗng nhiên thấy cảm tình với Mỹ Dung vì tính cách rất hay của một cô gái thông minh, giàu cá tính, nhiều hơn là vì người đẹp. Trong khi cả ba lẫn má đều nghĩ là anh bị sắc đẹp mê hồn. Nếu vì sắc đẹp cũng có sao đâu. Em cũng muốn em được có người mê vì mình đẹp. Còn những vật chứng này anh nói sao đây? Đây lại là chuyện khác. Anh cố ý giữ lại để làm kỷ niệm, vì Mỹ Dung có những bí ẩn liên quan đến nhiều tai tiếng, khiến anh phải quyết định điều tra cho ra lẽ. Nhưng mà xui cho anh, cứ tới đúng ngã tư đó là bị thổi còi. Cái tay công an chuyên phạt anh cứ như là bồ của ta vậy. Anh đừng bận tâm nữa, em sẽ đi điều tra thay anh. Bà hãy bình tĩnh nghe tôi nói đã. Khi tôi nói xong bà muốn la lối sao tôi cũng chịu.
Sự thật không phải đứa con gái nào đẹp đi thi hoa hậu hay làm người mẫu cũng hư hỏng như người ta đồn đãi đâu. Cái thứ chân lý ca ngợi tụi con gái đẹp, vừa dạy con ở trên lầu, giờ đem xuống đây dạy vợ phải không? Bà nói vậy là không công bằng. Không phải mỗi lần đi coi thi hoa hậu bà đều nói thế hệ của bà vì chiến tranh thiệt thòi, không có thi hoa hậu. Chứ nếu có, bà ăn đứt mấy cô gái thời nay. Tôi hoàn toàn đồng ý với quan điểm của bà. Thời tôi sắc đẹp giá trị gấp 100.000 lần bây giờ, ở cái chỗ không bị thị trường quá. Ông nói tiếp đi. Những ngày có cô Dung làm thư ký, tôi như thoát khỏi những gánh nặng hành chánh mà không đáng phải gánh, khiến cho mình u mê cả những việc lớn, sanh ra mệt mỏi, bảo thủ. Vì vậy mới tính tới chuyện xin về hưu sớm. Phải khẳng định rằng cô Dung làm rất được việc. Đó là một cô gái thông minh và tài năng. Tôi biết hết rồi. Nó xúi ông giảm biên chế, ông cũng Ông nghe và giao cho nó nạp vi tính toàn bộ dữ liệu lưu của viện, để cho nó biết hết bí mật của nội bộ. Liệu có quá mất cảnh giác không? Bà tưởng lấy dữ liệu trong máy vi tính ra là dễ lắm hả? Ông đừng có cãi. Tôi còn biết ông nhường cả chiếc máy vi tính cho nó xài. Nó muốn lấy lúc nào mà không được. À, bà đã... Đã gì? Thì tôi cũng chỉ vì bảo vệ ông, chứ có bảo vệ tôi đâu mà lo. Tôi phải công nhận là nó đẹp, nó thông minh, nó được việc, nó có sức quyến rũ đàn ông từ già tới trẻ, bất chấp tai tiếng. Nhưng mà ông có nghĩ tới nó có thể là người của một cơ quan nước ngoài nào đó đánh vô viện ông vì mục đích ngoài khoa học chưa? Tôi không sao hiểu nổi quan điểm hãy không ưa ai là nghi người đó của địch. Cứ nghi như vậy thì hợp tác được với ai, và ai hợp tác được với mình? Đợi tới lúc như An Dương Dương mất nước chạy ra bờ biển, nghe thần Kim Quy hiện lên nói giặc ngồi sau lưng bệ hạ, lúc đó mới trắng mắt ra. Buổi sáng ông theo dõi nó và con trai ông. Vậy cái chuyện ông khen nó hồi nãy đó trước mặt tôi là ngụy biện hay nói xạo? Bà làm tôi mệt quá đi mất. Tôi chưa nói hết ý, bà đã ngắt lời. Thôi khỏi tranh luận. Tôi sẽ cấm cô ta quan hệ với người nước ngoài, để cho bà vừa ý. Sao rồi? Tôi thấy chiếc xe đó chạy vô một khu biệt thự lớn ở An Phú. Địa chỉ tôi có ghi ở đây nè. Anh còn biết gì hơn nữa không? Tôi ghé vô quán cà phê ở Bùi Trúc gần đó, tiếp tục theo dõi thì thấy một lát sau có 2 chiếc xe 12 chỗ chở toàn con nít chạy vô trỏng. Một lúc sau lại thấy chiếc xe Mercedes chở toàn các cô gái đẹp cũng chạy vô đó. Tôi hỏi dò bà chủ quán, cái bà nói tuần nào cũng có 2 buổi chiều thứ 5 và thứ 7 y như vậy, tới tối mới giải tán. Không biết ở trỏng có chuyện gì. Có người nói là gã Tây đó chuyên môn buôn bán gái hạng sang và con nít trong một đường dây buôn người quốc tế. Tôi cũng tin như vậy. Cảm ơn anh rất nhiều. Không có gì. Cầm thêm ly nước. Cảm ơn anh. Tôi còn nghe bà chủ quán nói có mấy lần công an tới lập biên bản. Có lẽ nhà đó lót đậm lắm nên mọi chuyện nó cũng êm. Nếu cần theo dõi tiếp, ngày mai tôi sẽ đi giúp anh. Tôi có năng khiếu vụ này lắm mà. Cảm ơn. Khi nào cần tôi sẽ nhờ anh. Anh hỏi ai? Bác cho cháu hỏi cô Mỹ Dung đã xuống nhà chưa? Anh cần gì mà hỏi cô ấy sớm vậy? Dạ, cháu cùng diện với Dung. Biết hôm nay là ngày cổ chạy nên cháu tới đón. Hôm nay thứ 5, đúng ngày chạy à. Nếu không có gì trục trặc 2 phút nữa cổ xuống à. Hay là cậu để xe ở đây tôi coi, lên thẳng trên phòng cổ cho tiện. Cảm ơn bác. Cháu đứng chờ cổ được rồi. Khi nào Dung xuống á, bác đừng nói gì hết á, để cho cổ bị bất ngờ. Anh cứ yên tâm, tôi sẽ cầm như hết. Dạ chào bác. Nè, sáng sớm có cha gà mờ nào tới chực ở cửa. Nếu cháu không muốn gặp, bác sẽ mở cửa sau cho mà đi. Không sao đâu bác à, cháu cảm ơn bác. Ủa, anh Dọng.
Sao anh biết em ở đây? Nhà anh thì không ai biết, chứ nhà em á, muốn biết dễ ợt à. Anh còn biết cả ngày giờ em dậy sớm để chạy tới cơ quan nữa. Anh kiếm em có chuyện gì vậy? Hình như anh mới mua xe phải không? Hồi này nhà thơ có giá, được trả tiền những bút cao. Anh quyết định đổi đời chiếc 78 cà tàng bằng chiếc này. Vậy à? Đây là bài thơ tỏ tình anh làm tặng em, vừa được in trên tờ báo bút mới, mới ra sáng nay, còn nguyên mùi mực, nên anh phải đến đây. Anh muốn em là người đầu tiên đọc nó. Anh trang trọng với em quá. Em cảm ơn anh rất nhiều. Hàng ngày thấy anh xuất khẩu thành thơ, em cứ tưởng anh đùa. Ủa em đọc luôn sao? Bây giờ em phải chạy. Anh tính mời em đi ăn sáng, rồi chúng ta sẽ thưởng thức bài thơ tình này tại một quán cà phê nghệ sĩ. Nơi đó sáng nào cũng tập trung những thi sĩ thời danh của thành phố. Anh sẽ giới thiệu em những tên tuổi lớn của nền thi ca Việt Nam hiện đại. Anh thông cảm đi. Em có thể bỏ nhiều thứ, nhưng không thể bỏ luyện tập được. Hơn nữa mặc đồ này vào tiệm ăn hay quán cà phê, người ta cười cho. Anh tha thiết mời đó. Là hoa hậu rồi á, em mặc đồ gì giữa đám đông á, cũng cứ là hoa hậu. Em không còn là hoa hậu lâu rồi. Anh thông cảm nghe. Em hứa sẽ đi với anh trong một dịp khác. Đừng giận nha. Một ngày không có em ở bên, anh những tưởng như trời không có nắng. Một giờ không có em ở bên, anh những tưởng đêm dài không trăng sao. Một phút không có em, như trên đời này không có anh. Anh cứ chạy theo em hoài kỳ lắm. Nỗi nhớ luôn là điều kỳ lạ. Bên em như thể lời tỏ tình, bên em như một điều kỳ diệu, bởi nguồn thơ kỳ tích vĩnh vĩnh hằng. Xe mới mua sao chết máy bất tử vậy? Tổ cha không ta? Hay tại anh vừa chạy xe vừa đọc thơ nên máy bị ngập xăng? Cái điệu này là chắc chắn nó bị hư cái gì lớn đây nè. Vậy mà nó dám quảng cáo là hơn mọi thời đại. Thi sĩ ơi, đồng hồ báo hết xăng rồi. Đúng là hết thiệt. Xe mới mua mà uống xăng thân sầu. Chiều hôm qua lúc mới mua xe, anh nhớ là anh đổ nửa lít. Quanh đây không có cây xăng nào hết. Thôi em chạy tới viện đi, để đây anh tính. Không ta hỡi không ta, hết xăng bất tử, đố cha hàng nào xài. Anh thông cảm vậy nghe. Em mặc đồ tập như vậy, trời sáng hơn tới viện rất không tiện. Em chạy trước đi. Tới nơi nhớ lấy báo đọc bài thơ của anh. Dạ. Khi nào anh tới nhớ phát biểu cảm xúc nha. Dạ em đi nghe. Tim nàng sắp liệm đi vì thơ của ta. Ôi, cú chết máy bất tử bỗng thành tên quấy rối. Bác ơi! Sao hôm nay chạy trễ vậy? Dạ. Dạ hôm nay cháu dậy hơi trễ. Bác làm ơn cho cháu mượn chìa khóa phòng. Cô Dung à, tôi nói với cô, tôi với cô không có vấn đề gì. Nhưng mà tối hôm qua viện trưởng có gọi điện thoại lại, nói là từ nay á, tuyệt đối không cho ai mở cửa phòng trước giờ, dù là vào làm việc. Nhưng chú ba nói cháu phải chuẩn bị gấp hồ sơ, để sáng nay đầu giờ chú làm việc với lãnh đạo bộ. Nếu không làm sớm cháu sợ chuẩn bị không kịp. Chắc đây là quy định chung chứ riêng trường hợp này. Tốt nhất á, cô gọi điện thoại nói chuyện với ổng đi. Alo. Dạ làm ơn cho tôi gặp ông Ba Điền. Cô là ai mà gọi ông Ba giờ này?
Thưa, tôi là Mỹ Dung, thư ký của ông ba. À, thì ra là cô đó hả? Chờ một chút. Nè, sáng sớm người đẹp thông minh được việc của ông đã gọi rồi đó. Alo. Cháu chào chú ba. Dạ, cháu là Mỹ Dung đây ạ. Cháu đang ở viện. Bác bảo vệ có nói quy định mới không cho bất cứ ai vô phòng làm việc trước giờ ạ. Mới có quy định đó. Nhưng chiều qua chú nói cháu phải tới viện sớm chuẩn bị hồ sơ, để sáng nay chú phải làm việc với lãnh đạo bộ. Nếu bây giờ không chuẩn bị cháu sợ không kịp. Không lý do gì hết. Đã là quy định tức là kỷ luật kỷ cương, thì ông trời cũng phải tuân theo. Nhưng không ngoại lệ cho bất cứ ai cả. Rõ chưa? Bà còn nói tôi bị nó bỏ bùa mê nữa thôi. Tôi vừa mới mắng cho nó một trận vì tội lạm dụng tín nhiệm tới viện bất kể giờ giấc, làm người khác bị ly tai tiếng. Mới có 5 giờ rưỡi sáng đến viện sớm làm gì? Làm thêm lãnh tiền thưởng hay hẹn hò mờ ám, lén ăn cắp tài liệu mật để cung cấp cho người nước ngoài. Mai là ông chưa tới viện sớm giống như nó. Má nói vậy là oan cho cổ. Do một tuần thứ 3, thứ 5, thứ 7 nào cổ cũng dậy sớm tập chạy từ nhà tới viện, cho nên thường có mặt ở viện trước giờ làm việc. Thay vì chơi, cổ làm việc càng tốt chứ sao. Ngay cái chuyện chạy bộ người ta mà con cũng rành quá ha. Có ai tin đứa con gái ông nhôm nhách như vậy chạy bộ từ nhà tới viện 5-6 cây số để mục đích rèn luyện. Con nói sáng nó lên sân thượng nó eo eo chừng vài phút mắt còn tạm tin. Nhưng con gái của má tin đó. Chỉ người ốm, nhưng còn lâu con gái của má mới khỏe bằng chỉ được. Còn thêm mày định minh con nhỏ tai tiếng đó phải không? Còn ông nữa, tới giờ ăn sáng rồi, ông tính giận bỏ ăn luôn hả? Tôi đi toilet bà cũng cấm sao? Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca.